Thảo xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Con Đã Lớn Khôn. Trước khi bắt đầu cuộc hành trình của các bé thì cho phép Thanh Thảo được giới thiệu hai vị khách mời đang có mặt tại phim trường. Đầu tiên xin được giới thiệu người dẫn chương trình Anh Thơ. Và nhân vật thứ hai ở góc độ là một chuyên gia tâm lý, thạc sĩ Tô Nha, hiện đang công tác tại trường Cao đẳng Sư phạm Trung ương thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đến với những nhân vật chính của tập phim hôm nay. Đây là ngôi trường mà những bạn nhỏ của hành trình Con Đã Lớn Khôn hôm nay theo học. Bé Thái Nguyễn Thảo Chi 4 tuổi 11 tháng, tên ở nhà thường gọi là Dâu. Dâu là một cô bé có làn da trắng, mái tóc đen mượt, nhưng không giống vẻ ngoài có chút tiểu thư đó. Dâu là một cô bé lý lắc, cá tính và tự lập. Bé Lê Đình Minh Trí 4 tuổi 9 tháng là một cậu bé có tính tình điềm đạm, luôn biết cách an ủi và chăm sóc bạn bè. Trong lớp dù không phải lúc nào cậu bé cũng nêu lên ý kiến của mình, nhưng luôn là người có quyết định ảnh hưởng đến các bạn trong lớp. Dù vậy thì bên cạnh cô bạn thân Dâu lém lỉnh, anh chàng đôi khi vẫn tỏ ra yếu đuối. Như mọi buổi học khác, đôi bạn đang say mê với các trò chơi cùng nhau. Đúng lúc này cô giáo có một thông báo dành cho hai bạn. Mẹ Thảo có nói rằng là hôm Dâu được đến nhà Trí chơi. Trước khi đến nhà Trí chơi thì hai bạn cùng được đi siêu thị. Đây là giỏ trứng đúng không? Và đằng sau này mẹ Hà có ghi số. Rồi nhắc lại nè, các bạn sẽ nhìn đằng sau này là số lượng mình cần mua. Ở đằng trước này là cái gì mình cần mua. Đây là cái thẻ taxi. Các con sẽ đi đến siêu thị đi bằng taxi. Cô đã thuê sẵn một cái taxi ở ngoài cổng. Vậy là một buổi chiều đặc biệt đã đến với đôi bạn. Với cậu bạn Minh Trí là chuyến đi siêu thị giúp mẹ mua đồ đầu tiên. Còn với Dâu, đây là lần đầu tiên cô bé đến chơi nhà cậu bạn thân và cũng là lần đầu giúp đỡ bạn một việc vô cùng quan trọng. Quãng đường từ trường đến siêu thị dài 2,5 km. Do vậy cô giáo đã hẹn sẵn một chiếc xe taxi cho đôi bạn. Đây cũng sẽ là chiếc xe đưa hai bạn về nhà sau khi mua sắm xong. Tuy vậy, nhìn vào danh sách những món đồ mẹ nhờ mua thì có vẻ đây cũng là một chuyến mua sắm chẳng dễ dàng của đôi bạn đây. Tự nhiên tôi thấy quen quen ta. Chị Tô Nha ơi, bữa nay là người quen mà chị. Thảo cũng muốn thử một lần xem là nếu mà con đi không có mẹ thì con sẽ như thế nào. Hỏi một câu, cái câu này Thảo hay hỏi khách mời của Con Đã Lớn Khôn nè. Vậy chứ hôm nay khi đến với hành trình Con Đã Lớn Khôn thì Thanh Thảo cảm thấy như thế nào? Thật ra đây là một cái lần mà gọi là hồi hộp nhất trong tất cả các cái lần. Ngay bây giờ thì Thảo chỉ muốn xem càng nhanh càng tốt. Thấy chưa, tâm lý của các bà mẹ là vậy đó. Quay trở lại với nhiệm vụ của hai cô cậu dễ thương này đi. Hành trình thì chắc không gian nan, tại vì con đã được đi taxi. Cô Như A chỉ quan tâm một điều, đó là đi cạnh một cậu bạn mà được giới thiệu là cậu bạn này rất có ảnh hưởng đến những bạn khác trong lớp. Nhưng cậu bạn này lại rất cần đến bạn Dâu. Thì không biết là cái cặp đôi này sẽ tung hoành trong siêu thị như thế nào. Thật ra thì nhiều thứ lắm. Thảo cũng đang chờ đợi xem là Minh Trí hay là Dâu là thủ lĩnh. Thường thì Dâu cũng khá là nghe lời Minh Trí. Thôi bây giờ mình xem đi. Con đã bây giờ lớn khôn. Dạ. Lúc ở ngoài trước giờ con 30 phút. Dạ con nói là chú đợi con 31 chú đi bơm bánh xe chút, chú quay lại chú rước con nha, con vô trong con mua nha. Dạ. Nghe hai đứa. Ra hồi nhớ xe chú không? Nhớ 135 nha. Nhờ cô bạn Dâu nhanh miệng mà việc hẹn giờ với chú lái xe đã diễn ra nhanh chóng với kết luận khá rõ ràng. Trong 30 phút, hai cháu thì mua đồ, còn chú đi bơm bánh xe. Sau đó sẽ cùng gặp nhau ở cổng siêu thị để trở về nhà Minh Trí. Đây là chú. Chú đây là chú. Siêu thị thì đã ngay trước mặt, giờ thì chính thức bắt đầu với chuyến mua sắm đầu tiên của đôi bạn thôi. Đưa chú đi. Rồi đứng đó. Nè, nói nghe nè. Không tay đâu. Chỉ có những cô nhân viên mới nghe. Bí kíp ra ngoài khi không có cha mẹ đi cùng này các bé. Để cao tinh thần cảnh giác tuyệt đối và nhớ là phải nắm chặt tay nhau nhé. Là bạn người đi nhanh quá. Đã, các bạn đi nhanh là mình thả tay bạn ra. Bên ở đây có bán trứng. Mà mình nhớ là hôm chỗ này bán trứng mà. Trước tiên là tin vào trí nhớ của cậu bạn thân. Cả hai cứ tiến vào bên trong đã nào. Và thật may, Đúng rồi, đây nè. Đúng rồi.
Nhưng việc tìm thấy những giỏ trứng có vẻ không giúp việc mua sắm thuận lợi hơn, bởi lại thêm một sự bối rối nữa xảy ra. Hai chúng ta đâu có tiền. Tiền đây nè. Đâu phải. Năm này có tiền. Cái này là tính tiền. Cái này là trong lúc tính tiền. Hay là tụi mình đi hỏi những cô nhân viên ai có điện thoại thì họ hỏi. Đôi bạn vì bối rối với nhiệm vụ mà quên mất lời cô dặn trước khi đi rồi. Còn cái này các bạn biết cái gì đây không? Dạ cái thẻ. Cái thẻ này là các con sẽ thanh toán lúc mà các con đã mua hàng xong. Đấy, bây giờ bạn cầm cái thẻ này giùm mình đi hỏi những cô nhân viên nha. Nói cho bạn với nha, mình nói chọn mình nha. Rồi, bạn nhớ mình đến đây á. Được á. Trời sao mà hẹn hò chứ. Sao Vân đi mà không nhớ mình đã đứng đây. Đi vô. Đi vô. Hay là hai tụi mình đi cùng nhau đi. Được, hình như mình nhớ cô Hoài dặn phải nắm tay đi. Sau một hồi tay nắm tay, Dâu có vẻ đã tìm được người trợ giúp giải đáp vai trò của chiếc thẻ kỳ lạ rồi. Giờ mà con có tiền nhưng mà mẹ dặn phải mua. Con mua xong con dùng cái này là con trả được tiền đó. Ý là anh lấy được, con không lấy được. Ví dụ con mua dài, con khỏi cần trả tiền tiếp đây, trả tiền này hả? Đúng rồi. Ý là thí dụ Mà rất là cụ thể, rất là chính. Dài chắc chắn không có trong danh mục. ý là thí dụ Mọi việc đã rõ ràng, giờ thì đẩy nhanh tốc độ mua sắm để về nhà thôi nhỉ. Mình phải chạy. Đây là dâu. Cho đây là dâu. 2 trái. Ê, bạn phải lấy cái số lượng trứng ra. Nhiều khi nó làm hột ấy. Sao rồi? 2 trứng. 2 trứng số 2 rồi. 2 trứng đi dâu. Mẹ bạn cầm cái này giùm mình. Gắng sức nắm chặt hai giỏ trứng, nhưng đôi tay nhỏ không tránh khỏi sự cố. Gỗ kia đi dâu. Dạ, để trứng rồi Minh Trí ơi. Cái gì? Thật may dù bị đánh rơi, giỏ trứng có vẻ vẫn an toàn. Cái đã. Dâu cầm cho mình đi dâu nước. Nước rơi vào tay mình nè. Nước tay rơi vào tay mình nè. Trứng bể. Trứng bể đâu? Rồi sao? Trời ơi, nhìn mặt Minh Trí kìa, thấy có lỗi á. Trứng bể rồi nó lồ á. Bây giờ gọi đứa nào đây? Chứ con cầm cho mình lại đi. Bạn nói cô đi. Bạn nói cô nhân viên nói là lao giùm đi. Rồi. Thế là giờ khi chưa bắt đầu mua được món đồ nào thì đôi bạn đã phải đối diện với việc xử lý sự cố từ giỏ trứng. Rồi ông Trí có đi nói không? Người ta cũng đang lúng túng lắm chứ bộ. Lúng túng lắm. Bây giờ là bắt đầu lo lắng sợ rồi. Thì bạn chạy ra cái chỗ thì bạn nói đi. Thấy người ta nhìn sợ sợ. Lẹ lên mình đa tay mà chấm nó chảy nữa nè. Trong lúc cô bạn muôn trùng nỗi lo về sự an toàn của giỏ trứng thì cậu bạn cuối cùng cũng tìm Chị ra đứng yên giải mà pháp. chị nhúc nhích, anh kia thì đầy lo lắng. Trứng bể rồi phải không? Con vô con lụm cái khác đi, con đợi cái đó lại nha. Lụm cái khác đâu? Lụm cái khác. Cái đã tốt rớt kìa. Dâu. Có vẻ cậu bạn chỉ đang tập trung toàn bộ tinh thần cho việc mua trứng thì Dâu lại mang một nỗi bận tâm khác. Này, ở dưới đây ai lao? Lao làm gì vậy? Lao làm cái này nè. Mà đâu có lao đâu. Để tao làm cầm 2 quả trứng mình đi nhờ. Bạn ấy phải nhờ cho được một người lau cái sàn thì bạn ấy mới chịu. Chứ mình cầm 2 tay 2 cái là đi. Mình cầm cho. Mình lấy xe đã. Rắc rối liên tục xảy ra với đôi bạn, giờ thì phải xử lý vết bẩn cho trứng vỡ sao đây? Và trong khi cậu bạn đang vội vàng tìm xe đẩy đồ thì... Ê, Minh Trí! Ủa, Minh Trí đi đâu vậy? Cả dâu trong đó nữa. Gì vậy? Sao có tiếng Lisa nữa trời? Cô bạn Phạm Nguyên Thảo Nhi, 4 tuổi 8 tháng, tên ở nhà là Misa. Misa là bạn cùng lớp với Dâu và Trí.
Misa là cô bé có tính cách nhút nhát, hơi e dè. Sự xuất hiện đột ngột của Misa sẽ ảnh hưởng như thế nào đến hành trình của hai bạn đây? Chỉ có hai bạn mà có tính Misa. Misa, bạn cầm cho mình chút cái này đi. Cô bạn vừa xuất hiện, ngay lập tức trở thành lực lượng hỗ trợ đắc lực. Vừa tới là giao. Mình chỉ đang đi lấy xe. Tụi mình đi đâu mình chỉ đi. Anh Chi! Chết, mình chỉ bị lạc rồi. Cầm cầm lên đây. Cầm luôn cái thứ hai. Chết. Mình đã ớt sao? Rồi Misa không hiểu chuyện gì hết á. Dâu. Misa dâu đâu? Dâu kia kìa. Phải làm mình nó không? Dạ. Có vẻ dự đoán được những khó khăn mà đôi bạn có thể gặp phải. Mẹ Misa quyết định bổ sung cô bé trở thành lực lượng hỗ trợ cho hai người bạn của mình. Đây có lẽ cũng là dịp để cô bé nhút nhát trở nên cứng cáp và tự lập hơn. Có nghĩa là bây giờ có thêm một người nữa tham gia hành trình. Nhà Misa thì cách nhà dâu chỉ có một con đường thôi, cho nên là cuối tuần hai bạn rất là hay qua nhà chơi với nhau. Thảo không biết là khi giao như vậy rồi là thêm một bạn nữa thì có rắc rối hay là được sự hỗ trợ tốt đây? Có vẻ Misa cũng cảm thấy an toàn khi ở cạnh Dâu và Minh Trí đó. Tại vì có thể cái quan hệ bạn bè khăng khít giúp cho các bé cảm thấy tin tưởng nhau. Vậy bây giờ chúng ta theo dõi tiếp xem là hành trình của ba bạn nhỏ sẽ gặp thêm khó khăn gì nữa hay không? Với các bạn nhỏ, thêm người không biết có thêm sức mạnh hay không, nhưng thêm rộn ràng thì đã có kết quả ngay lập tức. Nhiệm vụ của bạn, hồi nãy con Hoài dặn á. Đúng lúc đang hối hả phân chia nhiệm vụ thì lại một sự cố nữa xảy ra. Chết, nó quay mất rồi. Thấy chưa, tại bạn phải đi tìm. Những chiếc thẻ là vật không thể thiếu cho buổi mua đồ. Và hậu quả của sự cố này là nhóm bạn giờ mỗi người đã một nơi. Đi nhanh lên. Vô đây kìa, vô đây. Náo loạn cả thị luôn. Bỏ hơn một phần nữa đây. Tụi Misa. Dâu ơi, mình ở đây. Chờ Misa. Nhưng mà mình phải đi làm nhận cái thẻ. Đâu? Mấy bạn ơi. Kết quả của màn tán loạn mỗi người một nơi là Mấy bạn mở người đây mình không kiếm mấy bạn. Đừng đi đâu. Đừng đi đâu, đi đâu. Đừng bỏ mấy bạn ở đây mình không biết mấy bạn nè. Rồi nói thôi tụi mình đi cùng nhau. Nhưng mà chia sẻ mấy bạn. nước mắt của Misa làm cô nàng lanh lợi dâu chẳng yên tâm rời đi tìm những chiếc thẻ. Đang đi qua quầy rau củi á Linh Chi. Mình phải đi tìm cô nào có điện thoại để mình gọi mất hết thẻ rồi chứ. Rồi, Dâu đi tìm, mình đi với bạn nha. Chiếc xe hàng và những giỏ trứng dường như đang trở thành gợi ý giúp Minh Trí nhớ lại một điều gì đó. Trong lúc này, Dâu cũng đã quay trở lại giúp Misa xử lý chiếc xe. Mình đi kiếm cái kia nha. Chị thôi em dắt cái xe theo luôn đi. Mày lấy sao phụ. Đúng rồi đây nè. Ôi đúng rồi. Chó mình đi. Nè. Sự trở lại của những chiếc thẻ đồng thời cũng đánh dấu sự trở lại của tổ trưởng tổ phân công Dâu. Mình đi tìm rau quả. Phân công rất là rõ ràng. Con giống quản gia vậy. Đi theo mình lấy mấy cái thẻ mình biết Nhưng đường. cậu bạn Minh Trí thì có vẻ đang không hài lòng với nhiệm vụ đẩy xe hàng. Thì Misa phải đi theo bạn thì Dâu mới biết là mình phải làm cái gì tiếp theo. Bây giờ để chúng ta nắm hai này đi. Thôi bây giờ Minh Trí đi mua rau cải thì Misa đi theo Minh Trí mình giữ xe cho. Chứ các bạn không biết gì hết. Chứ các bạn không biết gì hết. Trời ơi, sao con gan vậy con? Trời ơi, dễ sợ không? Mình ở bên ngoài kia nha, đừng có khóc nha. Đừng có khóc nha. Tại sao náo loạn hết vậy? Khóc là mình đâu có vô. Khóc là mình không dỗ được mà mình khỏi mất công giữ xe luôn đó. Mình đi tìm rau củ. Được rồi. Đưa rau củ ra vô. Mua gì con? Rau củ. Con đây nè con. Đi ra. Đây nè. Sau bao chật vật, việc mua món đồ thứ hai cũng đã hoàn thành.
Để được danh hiệu siêu nhân, Minh Trí quyết định một mình lên đường mua trái bí xanh. Đúng được. Phải không? Vì thế cậu bé kiên quyết chỉ chọn trái bí xanh mà thôi. Ê, hình như mình nghe tiếng Minh Trí bên đây nè. Yeah. Hơi nặng chút. Ủa rồi, đâu, Misa đưa cái hình, mua mấy quả? Em mua bình hoa. Mua bình hoa. Minh Trí, bạn đi kiếm bình hoa đây lẹ lên. Mua một bình hoa tặng cho mẹ bạn. Nhỏ thôi. Dạ. Cảm ơn chú. Bố chú chậm thôi. Bố chậm thôi. Minh Trí anh tỉ mỉ lắm. Anh tỉ mỉ thiệt á. Nội cái chuyện bình hoa mà bỏ vô chậm thôi là thấy rồi đó. Cái này chưa có. Trái bầu. Mấy cái này có rồi. Giáp côn nữa. Trái bầu giáp côn. Giờ thì anh chàng duy nhất đã trở thành phản xạ, chỉ cần nghe tên món đồ cần mua là lập tức di chuyển. Và cũng nhờ sự tích cực đó mà hoàn thành được việc mua sắm rồi. Giờ thì chỉ cần thanh toán và trở về nhà thôi. Nhưng liệu có ai còn nhớ đến cái hẹn 30 phút với chú taxi không? Lấy cái thẻ tính tiền mới xa. Xin cảm ơn con. Đây nào. Ê, chú Hoàng về chậm rồi. Cả ba còn đang hớn hở vì có thể ra về. Nhưng có vẻ khó khăn của ngày hôm nay chưa có ý định dừng lại. Không ký được. Cô biết ký tên đúng không? Đúng rồi, thanh toán bằng thẻ mà. Không có tiền cho mấy bạn chỗ đây ra cho. Chỗ đây ra là chỗ này nè mấy bạn. Không biết ký tên. Biết ký luôn. Em chào con biết ký tên. Con không biết ký tên. Con quá hồng quá. Tôi có con nhỏ không ký được. Ghi đại đi. Đại hả? Ghi khỏi ký tên. Ghi đại đi ra. Bây giờ ghi đại đi. Rồi, con biết. Dù có chút mới mẻ, nhưng dù sao cũng đã hoàn thành chữ ký đầu tiên trong đời rồi. Giờ thì thật sự trở về thôi. Cho tôi nhiều cái cầu Minh Nhưng Trí đúng lúc chưa? này, cô bạn Misa chợt nhớ ra. Các rắc rối cứ liên tục xuất hiện thế này thì bao giờ mới có thể mang đồ về nhà? Còn lời hẹn của chú tài xế taxi nữa. Các bạn nhỏ sẽ xử lý vấn đề này thế nào đây? Mẹ của bạn mất thời gian mình tới giờ. Nếu mà mình không về kịp thời là xe bỏ mình tay. Bạn tay mình, mẹ mình ơi, mẹ mình không có. Bạn dâu đây vừa thể hiện cái sự thủ lĩnh của mình, nhưng bên cạnh đó cũng rất là biết tùy từng tình huống Chính cụ xác. thể mà thay đổi. Thực ra thì ở đây thì lại càng thể hiện cái sự nổi bật của Minh Trí hơn. Trên thực tế á, nàng dâu bị anh chàng này điều khiển rất là nhiều. Cụ thể là tất cả mọi quyết định của dâu thay đổi, mà giống như cô Anh Thơ nói đó là dựa trên Là vì mọi cái Minh đề Trí. nghị của Minh Trí. Đấy, thí dụ như Minh Trí không thích là dâu có thể thay đổi. Bạn Misa ở đây thì là một cô bé khá là nhút nhát. Cái điều ở đây á, Misa lo sợ cũng là vẻ thường tình, bởi vì bạn hoàn toàn bất ngờ với cái nhiệm vụ này. Không, nhưng chính cái bất ngờ này á, ở Misa lại cho chúng ta thấy một điều, đây là một cô bé mặc dù có nhút nhát, tức là vẫn chưa dám mạnh dạn đâu, nhưng mà vô cùng hợp tác. Thì bây giờ chúng ta xem tiếp xem là dâu sẽ xử lý như thế nào với cái chuyện đi tìm mẹ của Misa. Trong khi hai bạn gái bối rối thì cậu bạn lại đang mơ màng về một thế giới đồ chơi nào đó. Ông Trí cái gì vậy Minh Trí? Mình phải đi về. Để con kêu người ta quay chỗ. Mình về nhà bạn rồi. Mình về nhà mình. Đúng rồi. Nhưng mà chú taxi đó không biết nhà bạn. À, bây giờ á, mình coi ý nè, coi chú taxi đó có điện thoại. Thì bạn biết số điện thoại mẹ bạn với ba bạn không? Vậy làm sao gọi cho ba mẹ bạn? Mình gọi mình không. Trong lúc hai bạn gái còn đang bối rối vì chuyện tìm mẹ thì lúc này mẹ Misa vô tình gặp lại cậu bạn Minh Trí. Misa! Dâu kìa! Dâu ơi! Con ơi!
Sau bao nước mắt, giờ cô bạn Misa đã gặp lại mẹ rồi. Hai người bạn giờ cũng hoàn toàn yên tâm tiếp tục hành trình của mình. Mà mình cũng có đi chơi. Mà mình cũng có đồ chơi đây. Có được không? Để mình cầm kia đi vô. Nè. Mình cầm này đi. Mình cầm này. Vậy thôi. Kìa, taxi kìa. Hả? Đi về nhà. Không phải xe đó đâu á. Không phải chú kia bơm bánh chưa xong. Không tìm thấy chiếc xe đã hẹn trước, hai bạn quyết định vừa tranh thủ nghỉ mệt vừa đợi chú. Nhưng sẽ phải đợi đến bao giờ đây? Vậy là phải đợi tới lúc trời mưa luôn. Đậu xe nhanh lên để mà khỏi mưa. Mình vào nha. Vào xe đó, tại vì trời mưa rồi. Dâu thì vẫn cương quyết muốn đợi cái chú xe quen. Nhưng mà những cái chú đó không có biết nhà bạn. Dù rất muốn lên xe, nhưng trước lý lẽ hợp lý của cô bạn, đành kiên nhẫn tiếp tục chờ đợi vậy. Không lẽ chú đã dụ tụi mình? Không lẽ chú đã dụ hả? Nhưng mà cái xe đó không có biết nhà của mình chơi. Thế nào không phải đóng xe kia thì to hơn mà. Một chút kiên nhẫn chờ đợi, cuối cùng đôi bạn cũng đã giữ được đúng lời hẹn với chú lái xe. Thế này. Bố mẹ đâu không đón đi siêu thị về. Ba con thì đi công tác ngày mai mới về. Còn mẹ con thì đi quay rồi. Con không có ba mẹ. Một hành trình mà khi bắt đầu với các con, mọi điều đều lạ lẫm và mới mẻ. Một hành trình mà khi vắng cha mẹ, các bé phải biết tự sắp xếp, an ủi và chăm lo cho nhau. Nhưng hy vọng kết thúc hành trình ngày hôm nay, các con sẽ trưởng thành và lớn khôn thêm để có thể trở thành bờ vai, đôi tay chăm sóc lẫn nhau. Dâu ơi, dâu ra cảm ơn chú. Cảm ơn chú. Trước tiên cô hỏi mẹ Thảo đi, bộ hay bỏ con đi quay lắm hả? Cái chuyện đó là cái yếu tố cái công việc nó cũng có một cái sự tác động. Nhưng mà có bao giờ bị hờn chưa? Có bao giờ về bị dâu hờn, dâu trách chưa? Thì cũng có. Thực ra là với cái công việc chính của Thảo thì cũng có những lúc là phải công tác dài ngày, cho nên là ngay những cái lúc nào mà có được thời gian ở nhà là cứ xà vào. Hai mẹ con có thể chơi búp bê, có thể rửa đồ chơi vân vân, là Thảo muốn là bù đắp hết cho dâu những cái điều đó. Thực ra thì sau cái hành trình này, hành trình của ba cô cậu bé thì những cái điều mà cô Như A cảm thấy rất là ấn tượng trước hết chính là cái tình bạn quá tốt đẹp giữa ba bạn mình với nhau, mặc dù tính cách rất là khác. Ở góc độ là người mẹ, khi cho dâu tham gia vào hành trình này thì Thảo thấy những cái gì mà con thể hiện ở đây thì Thảo có vẻ là có phần nào yên tâm với những cái lời dạy của mình. Thì hy vọng rằng là quý vị khán giả, những bậc làm cha làm mẹ, dù là chúng ta có trăm công nghìn việc đến như thế nào thì cũng nên dành cái khoảng thời gian thật là nhiều cho con ở cái độ tuổi này. Em thì bây giờ đang rất là ganh tị với chị Thảo, với bé dâu. Cũng có một lúc nào đó mà con của mình cũng được xuất hiện trong chương trình để mà bé thực sự được trải nghiệm những cái cuộc hành trình mà chắc chắn là trong cuộc sống thì có thể rất là hiếm khi mà bé có thể trải nghiệm được. Vâng, thưa quý vị khán giả, hy vọng là với câu chuyện của bé dâu và Minh Trí ngày hôm nay cũng đã mang đến cho chúng ta những giây phút thư giãn với hành trình Con Đã Lớn Khôn. Chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào lúc 18 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau. Bé dâu ơi, cho cô Nha hỏi bé dâu này nha. Mẹ Thảo thì ngồi đây nè, còn ba Sơn thì đi làm. Sao hồi nãy con trả lời với chú taxi là con không có ba mẹ? Dạ tại vì á, ba thì đi công tác, mẹ thì đi quay, mà con ở nhà có mình, cái đi siêu thị xong rồi con thấy con có mình. Cái con thấy con cô đơn quá phải không? Chưa. Dạ tại vì ở nhà con không có ba mẹ. Lúc đi về đó đồ rất là nặng, nhưng mà sao con không để dâu cầm phụ mà con cầm một mình vậy? Thì dâu phải đi kiếm mẹ. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.